Right. Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny IELTS, and this is class IELTS 37. Well, I combined two students from class IELTS 36 because I mean it's a feasible thing to do. So class IELTS 37 have basically they have so basically Miss Kim In and Miss Tuna from class IELTS 36, they're joining in class 37 now. Okay, so this is their first essay in this class, I believe. Okay, but anyway, so we are working on Cambridge 11 Test 2 Writing Test 1. Mình đang làm cái bài cam số 11 Practice Test, Test 2, Writing Test 1, Academic nha mọi người. And then this one, okay. The charts below show the proportions of British students at one university in England who were able to speak other languages in addition to English in 2000 and 2010. Những cái biểu đồ bên dưới nó show ra được, nó chỉ ra được cái tỷ trọng của những sinh viên học sinh người Anh ở một cái đại học ở nước Anh mà đã có thể nói những ngôn ngữ khác thêm vào với cái tiếng Anh của họ vào năm 2000 và năm 2010. So basically you can see here, this is 2000 and this is 2010, and so we have different categories here. Cái hình trên là 2000 nè, nhìn dưới là 2010, chúng ta có một số cái hạng mục như sau. So other languages, other language or languages spoken, những ngôn ngữ khác được nói nè. So the dark one is no other language. French only, chỉ có tiếng Pháp. German only, chỉ có tiếng Đức nè. Spanish only, chỉ có tiếng Tây Ban Nha. And another language is 15. It can be any other languages. Một cái ngôn ngữ nào đó khác. And the last one is two other languages. So it means that they can speak a lot. Cái 10% còn lại này là họ có thể nói được hai ngôn ngữ khác. Những cái ngôn ngữ mà được nêu ra trong đây. So basically two other languages besides from French, German, Spanish, you know. Okay, and then we can see they are writing now. Of course, task 1 always asks you the same thing. Summarize information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Task 1 lúc nào đòi hỏi một điều tương tự, đó là các bạn phải tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái chỗ nào chính thôi và so sánh những chỗ nào mà có liên quan. So we have 5 essays today, 5 bài lần của bạn Nhung, bạn Dương, bạn Tiến, bạn Kim Yến và bạn Hoàng. Okay, so Miss Hoàng probably he's still having COVID, so he's not here today, but he probably will be here in next few lessons, you know. All right, let's do this. Now, Miss Nhung, this is your essay. England student. What is England student? We call them English student. We don't have England student, you know. Who are able to utilize other languages. Sử dụng những ngôn ngữ khác, tức là họ biết và sử dụng. Able to speak other languages. So it means they know how to use other languages. Họ có thể nói được những ngôn ngữ khác, có nghĩa là họ có thể sử dụng những ngôn ngữ khác. Okay. Besides English. Okay. So the word English here is an adjective that provide information for the noun student. But the word English here is a noun, so it is not considered as a repetition of the same word, you know. Cái từ English ở đây nó là tính từ nha, nó bổ nghĩa với danh từ student. Còn cái từ English ở đây nó chính là danh từ, là tiếng Anh á, cho nên nó không bị tính như là lặp từ trong cùng một câu nha. You have to understand those things. It's illustrated. Instead of saying English, you can say British, of course. Thay vì nói English, mình có thể nói là British cũng được mà. It's illustrated on the pie chart.
Đừng quên chấm phẩy nha các bạn. Don't forget proper punctuation, okay? On the pie chart. Okay, overall at first glance, nhìn liếc qua thì it can be seen that okay. Once again, this is a quotation mark, and quotation mark is used to quote the words from someone word by word accurately. Cái dấu mà hai nháy này nó gọi là dấu quotation mark, you know. Quotation mark nó gọi là cái dấu mà trích dẫn, dùng để trích dẫn lời một cách chính xác lời của mình nào đó khác, chính xác nha. Còn cái dấu mình cần sử dụng đó chính là dấu inverted comma is what you need to use. In this case, this one. Cái dấu một nháy này nè, cái dấu mà dấu gọi là dấu phẩy ngược á, inverted comma này mới là cái dấu mình cần sử dụng. Because why? Inverted comma is used for what purpose? Inverted comma is used to say the name of the category. Nó dùng để nói cái tên của hạng mục. Or you use it to imply something. Hoặc là mình dùng cái dấu phẩy ngược này, cái dấu một nháy này để mà mình hàm ý một cái điều gì đó. So in this case, of course, you're mentioning the name of the category, so you must use inverted comma, okay? Trường hợp này bắt buộc phải là cái dấu inverted comma này, cái dấu phẩy ngược này nè, cái dấu một nháy này nè. So in this case, inverted comma, okay? Be careful. This inverted comma is different from like the apostrophe s, you know. Cái dấu phẩy ngược này nó khác cái dấu mà apostrophe s á, tức là cái dấu phẩy sở hữu cách nha các bạn, nó khác nha. Mặc dù nhìn cái hình dạng nó giống nhau nhưng mà thực sự là công dụng hoàn toàn khác nhau và nó có tên gọi khác nhau luôn. Apostrophe s and inverted comma, they look the same but no, they're not the same thing. They're different things, different function as well. So you have to be careful. Okay, we're more likely to be decreased. Wait, you say, okay, a category is more likely to decrease. We don't say to be decreased, you know. Yeah. Một cái hạng mục nào đó thì có xu hướng là giảm nhiều hơn chứ không phải là bị giảm. We're more likely to decrease while other languages were the reverse. Những ngôn ngữ khác thì là nó ngược lại. Okay, this is a trend you can see. Very good. First of all, the number of pupils. Oh, wait, they're not pupils. Be careful. Pupils are basically used for high school, you know, for primary schools, but as they are university students, you know, so they are not pupils. Cái chữ pupil, cái học sinh á, không có dùng cho những người lên đại học nha. Nó chỉ dùng là cỡ khoảng tiểu học, trung học gì đó thôi. Cho nên trong trường hợp này, cái student vẫn phải giữ nguyên. So in this case, student, you still need to keep it. So you cannot change it with the word pupils here, you know. First of all, or you can use the word learners. Nhưng mà hoàn toàn có thể dùng cái chữ người học. Because learners, it doesn't specify the meaning, like, is it primary schools? Is it high schools? Is it university? What level? It doesn't specify. Cái chữ learner, người học này nó không hề làm rõ ra là người học ở cấp độ nào. Nó hoàn toàn có sử dụng trong trường hợp này. The number of learners who do not learn other languages than English. Well, they speak other languages. You know, when people learn it, it doesn't mean they can speak, right? So the word learn here, well, it doesn't really paraphrase well, you know, it's not successful. Cái người ta có thể là người ta học nhưng người ta không nói được, vẫn có trường hợp đó nha các bạn. Nhưng mà cái trường hợp mà này bạn paraphrase như vậy là không được. Tại vì sao? Chỗ này là những người học mà họ không nói được những ngôn ngữ khác ngoài tiếng Anh. Không có nghĩa là họ đã không học nha. Cho nên là mình dùng cái chữ learn ở đây là thất bại.
People can speak. People cannot speak other languages other than English. Doesn't mean that they did not learn. You know, it doesn't mean that. So, learners who did not. Let's just use the word speak again. Okay. Speak other languages than English appears to have been cut in half. Có vẻ như đã bị cắt một nửa. Well, you have to be careful here. You are provided a timeline. So it means that you have to write it in past tense. Nhớ nha Nhung ơi, cái vụ này dính cái vụ cái thời gian rồi. So basically, nếu cho một cái mốc thời gian, phải bắt buộc phải viết bằng quá khứ chứ. The number of learners who did not speak, because these one were in the past. These data were basically in the past. So the people did speak in the past. Cái thông tin, cái thông số này, những cái biểu đồ này nó nằm trong quá khứ hết rồi. Cho nên những người này đều là phải quá khứ, là họ đã không có nói, did not speak. My phone. Hai cái đốt liên tiếp khác nhau làm ra chi hai. Ở đây cái có là ổ. What's that noise, Nhung? Vậy là Someone saying something? Okay, let me just mute that. Okay. Okay, up here, you can use simple present, yes, because the number, basically the number is directly right now in front of you. However, the fact that people speak the language or not is in the past. Các bạn phải phân định rõ ràng cái thông tin thì là nó nằm ngay trước mặt mình như này, là trong hiện tại. Nhưng mà cái việc con người ta nói tiếng Anh nó là trong quá khứ. Mình phải hiểu điều đó để mà chia thì cho đúng. Appears to have been cut in half. Okay. In addition, there was a 5% drop. Coming from French speakers. However, I think it's better to just make it past tense, you know. Tốt hơn hết thầy nghĩ cho nó past tense để cho nó đồng đều. So it would be, you know, the structure, everything would just be past tense, past tense, past tense. It sounds much more, how can I say, symmetrical. Nó sẽ tương xứng, nó tương ứng, nó giống như là nó không bị so le hai bên, you know. Symmetrical. Had stayed constant. Because why? Until 2010. From 2000 to 2010, if you want to show there's a progress, something happened during that 10 years period in the past, you have to use past perfect. Mình muốn nói một cái sự gì đó mà nó diễn ra trong một quá trình thời gian trong quá khứ từ năm 2000 đến 2010. Nó là quá khứ tiếp gì? Quá khứ hoàn thành nha. Past perfect nha. Tại bây giờ 2022 rồi. It's 2022 now already. Where are the numbers of people who spoke German? Had stayed constant. Or here I think you can use stayed, it's okay. Cho nên thầy nghĩ là dùng cái stayed ed quá khứ cũng được, không sao hết. I mean, because here it's in the same form as past simple, you know, parallel structure. Cấu trúc song song, hai bên của một cái câu, dùng chung cái thì chẳng hạn. Parallel structure. Okay. Moreover, in 2000, there were two pairs of the same percentage. The same doesn't sound very academic.
So let's change it with similar percentage. Nó nghe nó không chỉnh trọng thì chuyển nó thành từ khác thôi. Percentages, because there are two pairs, right? So there are many different percentages. Nó có hai cặp đôi thì đương nhiên sẽ có nhiều cái phần trăm khác nhau, cái số nhiều chứ. Percentages. Which are German only. Okay, inverted comma. Nhớ nha, dấu phẩy inverted comma này nha. Inverted comma, inverted comma. Cái chỗ này dấu phẩy này không nên nha. This comma you should not put it here, okay? Because this part give information about the word percentages, similar percentages, directly before that. So it should be put in a defining relative clause. Cái chỗ này cái dấu phẩy này không có nên, tại vì sao? Cái khúc này, cái mệnh đề quan hệ này nó bổ nghĩa ngay cho cái chữ similar percentages nằm trước nó luôn, cho nên nó phải được gọi là một cái mệnh đề quan hệ xác định và không có dấu phẩy trước nha. Okay, good. Hai cái pairs này, hai cặp đôi này nó có cái tỷ lệ phần trăm giống nhau, mà một cái là 10, một cái 15. Okay, very good. Secondly, the ratio, cái kiểu so sánh mà kép như này cũng được, cũng ổn. This kind of double comparison is actually quite good. What? Studying in 3 terms Spanish only. Wait. Studying in 3 terms? What do you mean? Normally people say studying in 3 terms, it means they study for 3 semesters. Người ta nói là học 3 term, tức là học 3 cái học kỳ ấy nha các bạn. Và trong khi đó bạn muốn nói là phần trăm, tỷ lệ phần trăm của những sinh viên người Anh mà thuộc về 3 cái nhóm này. See, she wanted to say that the ratio of British students belonging to these 3 groups, right? Yeah. Inverted comma, inverted comma. There we go. And yes. Wait, so when you are in the second paragraph, you have to mention what is the time here. Is it 2000 or 2010? Ngay câu đầu tiên luôn. At the first sentence, you need to show exactly what is the time here. Because this is the first sentence of a new paragraph. Ngay câu đầu tiên của cái đoạn 2, ngay câu đầu tiên luôn của đoạn khác thì các bạn phải nêu rõ là đây là thời gian là lúc nào, rõ ràng. Is it 2000 or 2010? Miss Nhung? Your microphone, please. Dạ. Năm 2010. Is it 2010? Yes, this is. In the year of 2010, trong cái năm 2010. In the year 2010. This is important, okay? Cái khúc mà năm này nó quan trọng nha, nó hay câu đầu tiên mà. First sentence, you have to make everything clear. As they both, no, both is used for 2 things, but now you're mentioning 3 things, so both is not a good word to use. So as they all show a 5% increase. Cái chữ both là cả hai, nhưng trong trường hợp này là cả ba lần mà, cho nên là tất cả, cái chữ tất cả, chữ all nó hợp lý hơn nhiều.
as they all show a 5% increase. Last but not least, okay, because you mentioned the time already, so you do not need to mention again. Mình nêu ra cái năm trên đây rồi, cho mình sẽ không cần nêu lại lần nữa ở câu này. Last but not least, okay, French only and German only had the same proportions. Có cùng tỷ lệ, had the same. Instead of saying the same, I can say had an identical proportions. Identical means like they are similar. Có được một cái tỷ trọng giống nhau, has an identical proportion. With 10%, what? With 10%, which is the bottom of all. What do you mean by this? Nhưng ý câu này là sao? Đây là nó với 10, hai cái đó là 10% hết, và nó thấp nhất ở trong cái đó. Ah, okay, you mean this one, French only and German only, is only 10%. Which is the bottom of all. Đó, các bạn thấy không? Thiếu cái dấu phẩy thôi là người ta sẽ hiểu sai liền, người ta không hiểu được liền. You see, without the comma here, I wouldn't understand what you mean. So this comma is very important, with 10%. And then this is an indefinite relative clause to give extra information. You must put a comma here. Cái chỗ này là cái mệnh đề quan hệ không xác định để nó thêm thông tin phụ thêm chỗ này, nhưng mà phải có dấu phẩy này nha, không người ta sẽ không hiểu được ý của em là cái gì cả. With 10%, which is the bottom of all. But bottom of all, I don't think bottom of all is a good expression. Thầy không nghĩ là cái chữ đáy của tất cả, bottom of all này là một cái biểu đạt tốt đâu. Which is the lowest of all. Which is the lowest of all. It sounds better. Nghe nó ổn hơn, nó trịnh trọng hơn. Now, so Mr. Yoon, your turn. Where's that? Wait, what is happening here? Where's your opening? Cái phần mở bài của em đâu, Dương? Yeah, it's opening. It's combined with the overall, so it's not like. Okay, you combine the opening with overall, I see. Okay, illustrate the fact that there was an overall increase. Undergraduates, wait. Are you sure they are undergraduates? How could you be so sure? What if they are graduate students? Undergraduate student means like those students are learning to get their first degree, their bachelor degree. Graduate student means they are learning to get their second degree or a higher level, which is the master degree. But how can you be so sure? There wasn't any information about their level of education. They just say, okay, student one university, okay. Cái chỗ này cái bài này nó nêu thẳng là sinh viên ở đại học chứ đâu có kia nêu rõ là cấp độ nào, thạc sĩ hay là cấp độ cử nhân hay là tiến sĩ hay gì cả. Cho nên em ghi như thế này, undergraduate là không hợp lý. So it's not really good to write undergraduates here instead of student, you know. Cái vụ paraphrase thất bại á, nó có nhiều vấn đề lắm, các bạn phải học cho kỹ nha. Mình phải hiểu được rõ nghĩa của từ đó mình mới paraphrase cho chính xác được nha. Chứ không là mình cứ sai hoài luôn á. In paraphrasing, you have to make sure you understand the meaning of the word clearly. So, then you can paraphrase successfully. Otherwise, no. The number of British, you can say learners or students. Why not? Speaking of foreign language over. Are you sure they only speak a foreign language? Có chắc là họ chỉ nói được một ngôn ngữ nước ngoài không? You know.
Because usually it's like that. No, no, no. You have to paraphrase the question. You have to rewrite the question, not writing what you think of it, okay? This is task 1. Mình phải paraphrase, và viết lại đề bài một cách rõ ràng, chứ không phải là tôi nghĩ là vậy tôi viết. They say speak other languages. Plural, you see? Nó ghi là số nhiều nè, other languages nè. Cho nên chỗ này phải làm sao? Speaking foreign languages. Just use plural form. Over the 10-year period. A 10-year period. Because this is the first time you mentioned the 10-year period. Cái lần đầu tiên em nêu ra cái quá trình 10 năm đó thì nó phải là dùng mạo từ không xác định A. You must use an indefinite article A when you mention something for the first time. And also, 10 year is a part of a compound noun to give information about the noun period. So, you must use a hyphen here. Cái chữ 10 year này là một phần của cái gọi là tính từ ghép để bổ nghĩa cho cái danh từ period này. Bắt buộc phải xài cái dấu phẩy ngang này, một cái dấu gạch ngang đây. A 10-year period. Và thầy nói rồi nha, cái overall không có nên để cho số liệu vô. I told you before, you did not listen. Con compile cả overall xong rồi opening tất cả cái phần. But then you should not include numbers in the overall and the opening either. No, because you should only say trends. Okay, chỉ nên nói xu hướng thôi, chứ không có nên nói là cho số liệu tùm lum như đây. Nếu không người ta sẽ bị rối lên tùm lum đó. At the university in question, okay. Ở cái đại học mà đang được xem xét, okay. Increasing in popularity from, gia tăng về cái mức độ mà thông dụng từ 30% đến 35%, okay. Increasing popularity, okay. This one is good. Lúc này ok, nhưng mà cái phần này đúng ra phải để nó ở một cái đoạn thân bài chứ không có để overall. This part should have been like, you know, a body paragraph. It should not be an overall part. There was also a 5% increase in the number of students. Okay. Rồi cái dấu mà chấm phẩy này sử dụng chính xác. This semicolon is used correctly. Because why? This part basically expand. Wait, it's too long already. Cái khúc này nó dài dữ vậy. Nó quá dài rồi. 56 từ là quá dài á. 56 is like a lot. So maybe here, split it into a new sentence. Chỗ này tách nó ra thành câu khác luôn đi. Tại sao phải dài như vậy? Cái dấu chấm phẩy nó được dùng để mà kết nối hai cái vế của một cái câu lại với nhau theo một cách nào đó. Cái dấu chấm để mà nó ra một cái ý khác. Dấu phẩy thì nó dùng để mà nó liên kết các thành phần có quan hệ gần gũi với nhau trong một câu. Dấu chấm phẩy nằm ở giữa hai dấu đó. Nó không quá liên quan nhưng mà nó vẫn không thể tách rời được một cách dễ dàng. Dùng dấu chấm phẩy. So basically, when you use a comma, it's basically to separate very related components in the same sentence. We use a comma or period to separate different sentences that have different ideas. However, if the ideas are linked somehow, and you want to put them in the same sentence, but then the use of comma is not really appropriate, then you use semicolon. Cái dấu mà nó gọi là một nửa của cái colon á. Colon is basically this dấu phẩy.
colon. Semicolon is this one. This one is a semicolon. You see this one. Nhớ nha. Đó là cách sử dụng cái dấu chấm phẩy. Okay. Speaking and speaking. Lặp lại chỗ này không? It's like repeating the same word, speaking and speaking, and the number of students. No, students are countable. You have to use the number of students, not the amount of students. Cái chữ student là số nhiều nha, cho nên phải dùng là the number of students mới đúng. Trình em xuống dữ vậy. Trình của Dương xuống dữ lắm luôn á, phải không nào? So với là những lần khác viết á. You need to pay more attention because your level is basically dropping. Why? What's going on? I have a mid-semester. This is super hard. I know this semester straight is so hard. So many things going on. I know. I don't feel very good to work today either, so but I tried. Because you mentioned the number of students already. So here you don't have to repeat them again. And the one speaking German, và những cái mà ok, dùng cái này, những cái mà the ones này để mà nhắc tới cái the number of students này. You can use the one here to refer to the number of students here in the same sentence. Trong cùng một câu, có thể dùng cái the ones để nhắc lại những cái được nói tới trước ở phần trước của câu. But then speaking, I don't know how to. Okay, anyway, maybe just keep it. And the one keep speaking German remain unchanged. Chữ speaking đổi thành spoken đúng không? Say again? Chữ speaking để đổi thành spoken đúng không? Xong rồi đổi cái the one luôn. You want to change this one to the German's spoken? No, Yeah. no. It doesn't work that way. With only 10% of students speaking it. Lặp lại chữ speaking nè. Rồi cái từ này nó khó đổi lắm, không biết đổi cái Basically, it's difficult to change speaker. Okay. You can change to German speakers. Những người nói tiếng Đức, German speakers. Wait, these two exactly the same number as in okay, these two parts of the same sentence are related. Hai khúc này của câu nó có liên quan với nhau nè. Nhưng mà sao nhìn kỹ đi, có phải cái khúc này nó nói là không đổi, còn cái bên trên này là nó có sự giảm không các bạn? These two parts of the sentence are related somehow. Okay. Knowing how to use it. Biết cách sử dụng nó. Biết cách nói thì biết cách sử dụng nó. If they speak it, they know how to use it. Exactly the same number. Exactly. Okay, fine. I just... Alright, the data shows student opting... Wait, is that the overall? Em đang viết cái gì thế này chưa? What did you do? Is this one the overall? No. What do you mean no? Oh. Yeah, I just forgot it.
Okay, you should review your writing again. Okay, not good. Now, Miss Tien, please. Have a read. Okay, let's take a little bit break. Okay, let's continue again. Alright, so Miss Tien, please. Okay, let's see how you do it. Grab indicate the profile, English student, British student, speak. University of England, you change to institution. Okay, institution, basically it's a more broader word to indicate that it's a place, a formal place, like a university or a government building or something. Cái từ institution này là một cái từ mà nó rộng hơn, nó nói về một cái tòa nhà chính quyền hay là một cái đại học gì đó mà nó trịnh trọng, thì mình dùng một cái chữ one institution này là cái chữ cơ sở, nó phù hợp. Trong trường hợp này nó thay thế được cho chữ university nha. Nói chung là các bạn paraphrase, các bạn đừng có paraphrase những cái từ nào mà nó chuyên biệt quá thì nó sẽ dễ dẫn đến cái chữ paraphrase thất bại. Còn nếu mà các bạn paraphrase những cái từ mà nó gần nghĩa nó, hoặc là nó rộng nghĩa hơn chút xíu thì vẫn ổn, vẫn ok, ổn thỏa nha. Just remember, when you paraphrase, when you use other wordings, be careful with the meanings. If the word you're paraphrasing it's too specific, then be careful. The paraphrasing might not be successful. However, if you paraphrase with a word that has a broader meanings, then it might be successful, might be more successful, I think. Just be careful when you paraphrase. Không phải paraphrase dễ dàng đâu nha các bạn. It's not easy to paraphrase, not easy at all. Không dễ dàng thay thế từ đâu nha các bạn. But institution here is correct. Or it has a trend. It has a trend hả Tiến? Có một xu hướng là it has a trend hả Tiến? Khi mà có sự tồn tại cái gì thì làm sao? When there's something exists, you say there was or there is, there are a trend. Nhớ nha, cái dính cái vụ it has này hoài. Hiện hữu cái gì there is, there are. Có là there is, there are. Just remember that. And then of course, inverted comma, dấu phẩy ngược nha. Cái dấu mà một nháy này nha. Ok. Cái hạng mục nó không có tăng giảm, mà là cái con số của cái hạng mục đó mới tăng giảm. Remember, the categories do not increase or decreases. The number for those categories actually increase or decreases. So, there's a trend that the percentages for Spanish only, percentages increase. Of course. Cái tỷ lệ phần trăm thì nó tăng, nó giảm, nhưng mà cái hạng mục nó không tăng giảm nha. Percentages do increase or decrease. Okay. Firstly, it seemed to be a parallel. Có vẻ dường như là một cái sự song song. It seems to be, there seems to be và it seems to be nha. Có vẻ dường như có. There seems to be. There seems to be a parallel. Okay, một sự song song. A parallel interchange. Một sự song song khi nói về sự thay đổi. Okay.
Ba cái là không có dùng both nha. Three things you do not use both. With all showing a 5% gain. Với tất cả show ra một cái sự tăng 5%. Because there are three things, you should not use both. Use all, okay? With all showing a 5% gain. In 2000, the ratio. Nhớ cái ratio không đếm được. If I remember right, the word ratio is uncountable. Check it out. You can see, oh, it's countable, right? Well, they say now countable, but what is the plural? Okay, ratios. Okay, very good. Okay. Đếm được, ok, có hai ratio này. Or equal, okay. There's the same between. There is the same. What? Có một sự giống nhau. There is a similarity. Có một sự giống nhau. There's a similarity between German only and two other languages. However, in 2000, this was no longer true. Tuy nhiên, vào năm 2010, điều này đã không còn đúng nữa rồi. Okay, good. This was no longer true. Good. Wait, these two are two different things. Hai cái này là hai cái thứ khác nhau nêu ra trong một câu, không? Phải cắt ra một chữ and chứ. They are two different things. So you should have and here. Okay. And then cái chỗ này qua đoạn mới nè. So basically this is a new paragraph. Okay. Okay. Second percent. Firstly phải có secondly nha các bạn. Nhớ cái vụ first và firstly, second và secondly khác nhau nha. Remember there's a difference between firstly, first, secondly or second. First, second is used in steps, in a process, okay? Secondly or firstly is used to mention the first idea, the second idea in a kind of discursive essay. So they are used differently, okay? Nhớ là cái chữ first và chữ second dùng để nêu ra bước đầu tiên, bước 2 ở trong một cái chu trình nào nha, process nào đó nha. Còn cái chữ firstly, secondly là điều 1 là, điều 2 là, nó để nêu ra cái ý thứ nhất là cái gì trong cuộc tranh luận, ý thứ hai là cái gì trong cuộc tranh luận. Đó là hai cái chức năng hoàn toàn khác nhau nha các bạn. Ok. The percentage of people who, well, people they spoke a language in the past, so who were capable of using. Con người ta đã nói ngôn ngữ trong quá khứ thì là cái chỗ này phải dùng quá khứ luôn. The percentage of people who were capable of using no language other than their mother tongue seemed to decrease by half. Okay. Tỷ lệ những người mà đã có tiềm năng, có khả năng sử dụng không ngôn ngữ nào khác so với lại cái thay vì là cái ngôn ngữ mẹ đẻ của họ dường như đã giảm một nửa. Seem to decrease by half. Okay. Not only that,
The ratio of people who speak French fell by 5%. Okay. Thầy cái chỗ đó có sự thành small không? Kim Tiến nói lớn lên mà nói rõ ràng lên em. Try to speak louder and clearer, please. Dạ cái chỗ speak cái thầy có cần sự lại thành small để nói về quá khứ. Of course. You have to change this one as well. Because past tense. Who spoke French? Okay, good. Besides, there was no change in the ratio of German users. Đã không sự thay đổi nào trong cái tỷ trọng của những người sử dụng tiếng Đức. Cái chỗ này nó cái câu mà nó giữ nguyên ổn định ở 10% này, nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý này là đã không sự thay đổi về tỷ trọng của những người sử dụng tiếng Đức. Nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý này, cho nên là nó phải nằm ở mệnh đề quan hệ không xác định và phải có dấu phẩy này nha. This relative clause gives information about the whole idea here. So it should be a indefinite relative clause. So the use of a comma here is compulsory. Bắt buộc luôn á. Cái dấu phẩy rất quan trọng nè. We don't say stay steady, we say remain steady. Có nhiều cái nó giống như là mình cứ nghĩ là cái cách viết nó đúng nhưng mà không, người ta không có sử dụng cái đó một cách mà nó giống như là không có tự nhiên á. You have to understand those. Sometimes it's not natural. You have to change those. Okay. Now, Miss Kim Yun. Wait a moment. Why is your essay a bit too long? Let's see. 183 is perfect. Okay. Độ dài này ổn. Okay. Okay, so basically what you did is that you provided a leading sentence, a kind of like a sentence that leads to the task that we are discussing. Cái mà Kim Yến làm là em cung cấp một cái câu để mà dẫn dắt chuyện đến cái chủ đề mà chúng ta đang nói đến. Những người sinh viên nước Anh ở một đại học ở nước Anh nói không chỉ có tiếng Anh mà cũng là những ngôn ngữ khác nữa, chấm. Rồi sau đó mới dẫn đến chuyện là tỷ trọng của những người học đó. So basically, so this sentence provides a background that we are going to discuss something now. I'll provide a background for this one. So the ratio of these learners refer to the British students at one university. Cái chữ these learner này mới có nghĩa, lúc này mới có nghĩa là những người học đó. Sorry, đó là those nhỉ. So we should use those learner because this is something that happened in the past already and it's not something that happened now here. So in the past already, so those learners. Mình dùng chữ those tại vì nó là những cái gì mà nó diễn ra trong quá khứ xa rồi, lâu rồi. Mà không phải những người đang có mặt ở đây bây giờ, you know. Cho nên dùng those chính xác hơn. The ratio of those learners. Okay. Those learners here refer to British students. Okay. Was indicated in the data. Đã được chỉ định trong cái thông số.
Okay, this is the overall part. Cái chỗ này là cái chỗ phần nhìn chung này. Generally, the percentage of most categories change. Nhìn chung phần trăm của phần đông các hạng mục, tỷ lệ phần trăm của phần đông các hạng mục nó đã thay đổi, ngoại trừ cái tỷ trọng của cái German only. Cái chỗ này mình nên đưa vào một cái inverted comma, tại vì em đang nói hạng mục. So here you're talking about a category called German only. Should use inverted comma, you know. So this one, okay. Okay. Firstly, the most noticeable variance. Variance. Let's check this word out. Variance is the fact that two or more things are different, or the amount or number by which they are different. Sự khác biệt. I think it's similar to a variance here is similar to differences, I think. Sự biến đổi. Sự biến đổi. Because the word vary, it's a tricky word, you have to understand it. Cái từ vary thực sự nó rất là khó sử dụng, phải không? But variance here seems to be a difference, so I think it's good. Thầy nghĩ cái chữ variance này nó ổn trường hợp này, tại vì nó có nghĩa là sự khác biệt á. Came from the number of students who spoke English only. Cái chữ A này quan trọng nha mọi người. Mà là một sự, mà là một là A, mà là một cái sự giảm 10% giữa năm 2000 và 2010. Dương ơi, are you there? Your microphone was off. I'm here. Okay, Dương lát này qua đưa cho cái bàn phím ha. Cỡ khoảng 10 giờ 15 nha. Mấy giờ rồi? 10 giờ 15 nhé. Tại vì lát thầy về nhà cũ thăm mẹ. Dạ vâng. Okay. Thì tí con bảo mẹ con không Yeah, đóng sure. cửa. I'm just going to visit my mother shortly. Haven't seen her for 6 weeks already, so. Okay. Okay. Cái chữ A này quan trọng nha mọi người, mà là một sự giảm 10%. Tại vì sao? Cái chữ A nó làm cho cái giọng văn á, nó nghe nó trôi chảy hơn. This word A here, it makes the sentence sounds more fluent. Which was 10% decrease? Or which was a 10% decrease? Of course, which was a 10% decrease? It sounds more fluent. Cái câu mà có A này, nó nghe nó cảm giác như nó fluent, nó trôi chảy hơn nhiều. Okay, this means that, okay, giải nghĩa ra. So you are trying to explain. There was a growing number of learners who took notice of them. Well, new languages. Well, if you put the word new here, there could be a confusion because basically French, German, and Spanish was all there was just basically the same languages. There were nothing new. Mấy bạn nhìn vào cái hình này bạn sẽ thấy nè, nó bao nhiêu cái ngôn ngữ, tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Tây Ban Nha, những ngôn ngữ khác, nó đâu có gì mới đâu, nó không hề một tiếng nào mới cả. Cho nên mình dùng chữ new đó sẽ gây ra một cái sự confusion, người ta sẽ không hiểu rõ new này là cái gì. Be careful with new here, okay? Who took notice of other languages during this time? Took notice of means like they pay attention to it. They spend time with it. Besides, there was a smaller decline of 5%.
Nêu tên hạng mục ra. Trong cái hạng mục French only, nêu tên hạng mục với cái dấu này. You need to have inverted comma when you mention the name of a category. Secondly, the figure of students who were, the figure of students who were capable of speaking Spanish. In addition, for decades from 2000. Ok. Cái con số của những sinh viên mà đã có khả năng nói tiếng Tây Ban Nha, một ngôn ngữ khác và hai ngôn ngữ khác, thêm vào đó đều tất cả là gia tăng 5% trong một thập kỷ từ năm 2000. Okay, it sounds okay. I think this part's okay. In addition, it seems that the number of British students. Well, are you sure it's a second language? Okay, now, so if they say you speak Spanish only, in addition to your English, of course, then Spanish is your second language. So it makes sense, isn't it? Nếu mà chỗ này mình đang nói về cái chỗ mà Spanish only ấy, thì đương nhiên là những người này họ nói tiếng Anh như là ngôn ngữ đầu tiên nè, thì đương nhiên cái ngôn ngữ thứ hai, second language của họ sẽ là Spanish. Cho nên là cái chỗ này bạn ghi như vậy là chính xác. It's good. I already explained it. I counted for the largest number in both 2 years. Okay. 30% and 35% after 10 years. Okay, good. Rất tốt. Meanwhile, the percentage of German only. Just put them into a category, can you? Đặt nó vào cái hạng mục đi. Was always the smallest. Sorry? Did you say something? Okay. Was always the smallest number in both pie chart, which is 10%. Miss Kimmy, what do you say? Which was thôi ạ, đúng rồi, Which was, right? Yeah. Okay, which was 10%, of course. Okay, good. Your writing is getting better, Miss Kimmy, of course. Of course should be better, because you have been through at least 9. This is a 9 essay that you are writing. Cái bài này là cái bài mà cái bài writing số 9 luôn á. Số 9 luôn á mà Yến làm. Tại vì trước đó Yến bên lớp 36 mà. Cho nên of course her writing should be good. Now, Mr. Juan is not here, but let's hope that we will be able to correct his writing, okay? And he will watch the video later. Bạn Juan sẽ coi video lại thôi. Để xem nào. Let's see. Let's hope that it's okay.
173, 173 is good. But then, let's see. I hope that everything is fine with him. Getting COVID is not fun. Two graphs are provided comparing the percentage of. Okay, this one sounds okay if it is in spoken language. Cái giọng văn này á, nó nghe như là giọng văn nói thì ok, nhưng mà đây là văn viết mà nó phải rõ ràng và đúng văn phạm tất cả mọi thứ, mọi người không nên gây ra confusion. This is if this one is to be spoken language, it's fine. But then it is written language. Everything must be clear, must be grammatically correct, must be not causing any confusion. So the two given graphs, hai cái biểu đồ được cho trước. The two given graphs compare percentage of students. Đã là student thì đương nhiên phải liên quan đến trường học rồi. Of course, if you're a student, of course you study at school. So the percentage of British students who were able to speak, một lần nữa cái chuyện họ nói là trong quá khứ nha. Because they are in the past, so if they were able to speak, it's in the past. Were able to speak a language rather than English. And this is languages. If you look at the, if you just have a look at the title, as a title again, it's languages. Nhìn vào cái đề bài kỹ thì các bạn sẽ thấy nó là languages. Other than English and okay, what? Okay, keep in mind that Mr. Huan was doing this one in not a very good mental state because he was having a fever, high fever. Bạn Hoàng biết cái bài này trong cái trạng thái mà lúc đó cái đầu bạn đang sốt nữa chứ. Khổ thân thiệt luôn á. Of COVID. But then I still have to fix it anyway. Fair is fair. I have to do it. Vẫn phải sửa đúng theo cái yêu cầu IELTS này. Okay. Làm gì có cái next decade nào nữa. 2010 là một cái next decade rồi. There's nothing called next decade. 2010 is the next decade of 2000 already. So overall, okay, this overall part. The UK has the largest share of the total number of Spanish-speaking students each year. Nước Liên hiệp Anh nó có cái moment. You have to understand, the UK basically are comprised of 4 countries. England, Scotland, Wales, and Northern Ireland. So if you say the UK, it's not really a good paraphrasing of the word British students, because British means they belong to England only, which is only one country in the UK. Mình dùng cái chữ the UK trong trường hợp này không phù hợp. Tại vì sao? Cái bài này nó chỉ nói về sinh viên của nước Anh mà thôi, tức là một trong 4 cái nước của cái UK á, the UK á. Cho nên trường hợp này mình phải dùng là England. So in this case, England is the best.
có cái tỷ trọng, có cái phần chia sẻ lớn nhất, has the largest shares của cái tổng số lượng mà những sinh viên nói tiếng Tây Ban Nha trong cả hai cái năm đó. Tại vì each year là mỗi một cái năm, tức là năm 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006 rồi đó. Nhưng mà trong cả cái bài này nó chỉ có hai cái năm, đó là 2010 và 2000 thôi. So basically in here, each year means like 2000, 2001, 2002, 2003 and so on. But then here in this essay, you are only provided 2 years, which is 2000 and 2010. So, no. In each time period, trong mỗi một cái khoảng thời gian đi, in each time period, mỗi một mốc thời gian đi, in each time period. Okay, at the same time. Cái từ at the same time cùng một lúc nó có một cái từ sang hơn rất nhiều. So basically, in order to replace at the same time, there's a word I think you should know. Simultaneously. Simultaneously. Sim mean the same. The same time, happening at the same time, simultaneously. Cái từ này là nó diễn ra cùng một lúc nè, đồng thời, cái chữ này chỉ đồng thời các bạn. Nên biết từ đó để thay thế cho cái chữ at the same time nha. Simultaneously. The number of students. Check this word out. In a way that's simultaneous, happening or being done at exactly the same time. You see, exactly the same time này, diễn ra hoặc là được thực hiện ở cùng y chang một cùng thời điểm nè. Cái cách diễn đạt bạn hay á. Like the way you express is actually quite good. In addition to English, những số lượng sinh viên mà cũng nói tiếng Đức thêm vào với lại cái tiếng Anh của họ. In addition to English, remain the same. Just say remain unchanged, okay? Vẫn còn không đổi đi. Tại nó theo một cái cấu trúc nha. Basically, it's like a structure. Remain unchanged, you know. It's like a structure. It's like a collocation, you know. Nó giống như một cái từ hay đi kèm với nhau á. Remain unchanged. In the smallest part of the country. Contribution là sự cống hiến. Còn trong trường hợp này là bạn phải dùng cái chữ là sự phân bố trong biểu đồ mới đúng. Distribution. In this case, I think distribution is the right word. He misunderstands somehow. Contribution means like you contribute, you devote your effort and time to something or someone. Distribution means like, okay, this is how many percent, this is how many percent, this is how many percent in the graph. It's distribute, you know. Trường hợp này dùng chữ phân bố, sự phân bố trong biểu đồ mới ổn hơn. Remain unchanged the smallest part of the distribution. Okay. For some specific languages, với một số những ngôn ngữ cụ thể nào đó, nêu tên là French đi, German and Spanish. For some specific languages, namely French, German and Spanish. Wait, German only students, does it mean they have a nationality being German, of German? Cái chữ German only student là sinh viên chỉ có người Đức thôi. Ý là họ có quốc tịch Đức hả? Em viết như vậy ta hiểu lầm. If you write like this, there's a confusion. Do they have a German passport? German citizenship? No, they're not. So the proportion of German the proportion of
German speaking only. Which means they only speak German, okay? So you put them into like a compound adjective, it becomes German speaking only. Cái chỗ mà những người chỉ nói tiếng Đức thì mình biến nó thành một cái cụm gọi là cụm tính từ như thế này, nó sẽ thành là German speaking only. Nhưng mà thực sự là thầy nghĩ không nên gộp nó là một cái đống như thế này, nó sẽ nó hơi kỳ quặc á. So if you combine them into like a stack or like this, you know, stack it like this, it looks weird. The proportion về mặt lý thuyết thì nó nhìn nó đúng, nhưng mà về mặt thực tế nó nhìn không tự nhiên. Theoretically, you can stack it like this as a compound adjective, but in practice, you should not, because it doesn't sound natural. The proportions of students only speaking German, or the student who only speaking German. Anyway. Wait, you used the word remain unchanged already. Thay vì nói là không vẫn còn không đổi, mình có thể nói là show ra một cái sự không đổi. We can say has shown a no change. Has shown no change. Đã sẽ hiện ra có sự không thay đổi. Has shown no change. You can say has shown no change, which means remain unchanged, of course. At 10% for both years. Okay. Almost all of them. Gần như tất cả của những cái sinh viên của đại học. Wait, cái đại học nó không sống, cái đại học nó không phải một cái thực thể sống, nó là một cái vật mà nó không có sống, cho nên mình không dùng sở hữu cách phải s như thế này, mà mình nhớ không? Sở hữu cách phải s sử dụng cho là con người, tên riêng, thường là như vậy. So basically, apostrophe s, I was explaining, apostrophe s is used in a case that we're talking about using like a human name, specific name, so something that is human. Basically, something is alive. University is not something that is alive, so you cannot use apostrophe s. Không nên dùng sở hữu cách phải s như thế này. Tại vì những cái nào mà sống tên riêng hoặc là những cái nào mà là con người nó sở hữu được thì nó dùng sở hữu cách phải s, apostrophe s này. Nhưng cái university là một cái không sống, cho nên nó không dùng phải s là được nha. Almost all of the university students. Cái từ này nó đi là university students luôn rồi. This word is already like this. University students. Gần như tất cả các sinh viên, học sinh của đại học nói tiếng Tây Ban Nha. What? It's impossible. Không. Nó chỉ có 35% là sao tất cả được, gần như tất cả được. It's only 35%. How could it be almost everyone? No, it's not all. Almost half only. Nó chỉ có một nửa thôi, nó chưa đến nửa, nó 35, 30 sao nữa. Gần như là 1/3 đúng không? It's like 30 and 35 is not even half. It's like a third, almost a third. 1/3, a third. Almost a third of the university students speak Spanish, contributing 30%. Theo trình tự thời gian hả? Theo trình tự thời gian, chronologically. Well, chronologically it means like
Okay, 30% is for 2000 and 35 is for 2010. Okay. Okay. Nói chung là bạn Hoàng đã show ra một cái sự sáng tạo khá ổn đấy. I mean, Mr. Hoàng, you're showing quite a good creativity. Okay. I'm just telling my friend that okay, I'm coming to get the keyboard so I can give to Mr. Yu because I promised him anyway. Alright. Why the number of Spanish-speaking students increase? Trong khi cái gì đó thì cái khúc này nó giống như là một cái khúc để mà kết nối vậy đó, cũng ổn. Bạn dùng cái khúc này để mà kết nối hai cái câu trên và câu dưới này lại cũng ổn. Basically, he used this sentence to link the ideas here and there. It's quite good. Okay, instead of saying speaking again in the same sentence, let's say using or being able to use. Có khả năng sử dụng. Đương nhiên họ nói được, tức là họ có khả năng sử dụng. Mình thay vì mình lặp lại chữ speaking thì có thể dùng cách này. Instead of saying speaking, you can say, of course, if they can speak, they are able to use. So being able to use. Fell by 5%. Okay. Rơi xuống một cái khoảng 5%. Fell by 5%. It's like you drop down 5%. Okay, so this one seems to be his second paragraph of the body. Cái khúc này coi như là giống như là cái đoạn 2 thân bài của bạn rồi đó. From 2000 to 2010, the number of students speaking one and two languages. Well, nêu ra một cái là one, một cái là two other languages, gia tăng 5%, tức là mỗi cái đều gia tăng 5%. Thì mình phải có chữ mỗi cái. So when you mention speaking one languages and two other languages increased by 5%, you have to say each of them increased by 5%. So each. Cái chữ each này cũng quan trọng. The word each here is quite important in this case. While of course you speak it, which means you know it, isn't it? Mình nói được, tức là những người này nói được, tức là những người này họ biết được. Cho nên mình mới thay thế đó bằng cái chữ knowing này. Nhưng mà cái trường hợp ngược lại nha các bạn. Nếu mà cái bài nó cho chữ knowing, mình chỉ dùng chữ speaking là sai. Mình không thể nào thay thế được như vậy. Be careful with paraphrasing now. If the essay say that, okay,
Speaking, of course, you can paraphrase with knowing. Because why? If people can speak it, of course they know the language, so you can paraphrase with knowing. However, in the reverse case, you cannot. Because if the essay say, okay, they know the language, it doesn't mean that they can speak it, okay? So you cannot paraphrase knowing with speaking. However, you can paraphrase speaking with the word knowing. Các bạn hiểu không? Nó tùy vào cái tình cảnh, mình phải suy nghĩ lắm luôn á, mình mới paraphrase được tốt nha. It depends on the cases, okay? Chứ không phải là paraphrase bậy bạ được đâu. Wait, down to cái gì? Rơi xuống con số 10% cái gì? It's down to 10%, I think. Yeah, down to 10%. Because it's going down to that exact number. Nó rơi xuống đúng cái con số đó luôn mà. Okay. Vậy mấy câu này có vấn đề về logic các bạn. Trong khi phần đông của những sinh viên nước Anh biết những ngôn ngữ khác đã gia tăng. Phần đông những sinh viên nước Anh đã gia tăng là sao? Có vấn đề gì với logic ở đây các bạn? What's the problem with logic here? The majority of students has increased. We don't say that. We say the number increase, but not the students increase, or not the majority of them increase, okay? Chúng ta nói rằng là con số thì nó gia tăng, nhưng mà sinh viên nó không gia tăng. Con số sinh viên nó mới gia tăng nha các bạn. So, mấy bạn phải hiểu những cái điều như thế, nó phải rõ ràng lắm luôn về cái logic như vậy. While the number of British students knowing other languages has increased, the 20% of students who only speak. Fell by half, okay. Okay. Okay, good. It looks good now. Okay, mọi người có câu hỏi gì không? Any question for me? Class, do you have any question for me? No. Are you sure? Yeah. You have to say no. No. Phải nói no mới đúng nha, chứ không phải là yeah thì đúng rồi. Cái thói quen này cứ nói hoài, sao không có đổi gì? You have to say no. I don't have any question. Not like yeah, you're right. Okay. Now, okay, so I'll see you on Sunday, okay? Nhớ là Sunday là thứ chủ nhật là speaking nha. We do speaking on Sunday, okay? 10 o'clock. Okay, I'll see you then. Bye bye. Good night. See you then. Good night. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.